em sẽ đại diện cho nhóm women, nhóm 10 nhóm marketing khối 5 K1 để thuyết trình về đề tài cuộc chiến thương hiệu. Hôm nay em sẽ thuyết trình về cuộc chiến giữa Pizza Hut và Domino Pizza. Thì đầu tiên là sẽ sơ lược vài nét về Pizza Hut và Domino. Pizza Hut được đưa vào Việt Nam từ năm 2007, còn Domino thì xuất hiện ở Việt Nam và 3 năm sau là năm 2010. Pizza Hut thì được đưa vào Việt Nam bởi tập đoàn ASP Holding của Việt Nam và tập đoàn Giành Restaurant Group của Hồng Kông. Còn Domino thì được đưa vào bởi tập đoàn ABB Group của ông Jonathan Hành Nguyễn. Chiến lược sản phẩm của Pizza Hut đó là ra mắt những cái thương hiệu pizza, những cái loại hình pizza dựa trên cái mẫu pizza truyền thống và chia làm 3 kích cỡ, chủ yếu là kích cỡ nhỏ, vừa và lớn. Còn Domino Pizza ra đời sau trên thị trường pizza, cho nên là những cái thực đơn của Domino cũng chủ yếu là dựa theo những cái pizza có sẵn trên thị trường, và đặc biệt là có những lúc là bám sát cái thực đơn của Pizza Hut. Ví dụ như năm 2013 Pizza Hut đã cho ra pizza viền phô mai, thì đến năm 2015 Domino cũng cho ra mắt cái sản phẩm pizza viền phô mai này. Về chiến lược kênh phân phối thì Pizza Hut định vị cho mình là phát triển phong cách pizza theo nhà hàng pizza phong cách Mỹ, để mà gia đình bạn bè có thể tụ tập ăn uống tại chỗ. Còn Domino thì nó lại tập trung phát triển mô hình vận chuyển giao hàng tận nhà. Hiện nay thì ở Việt Nam Pizza Hut đã xây dựng được 52 nhà hàng, trong đó có khoảng 15 cái nhà hàng Pizza Hut là nhận delivery. Còn mà trong đó hầu hết là trong 52 nhà hàng này là có đến 26 nhà hàng là tập trung ở Hồ Chí Minh, và ngoài ra là tập trung ở các tỉnh và thành phố lớn khác như Hà Nội, Nha Trang, Đà Nẵng, Cần Thơ, v.v. Còn Domino Pizza thì cũng nhanh chóng xây dựng cho mình được 30 chi nhánh, nhưng mà chỉ phổ biến ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, trong đó là 25 chi nhánh ở Hồ Chí Minh, còn 5 chi nhánh ở Hà Nội, chứ không có xây dựng ở các tỉnh thành phố khác. Nếu như ngay từ đầu Pizza Hut đã xác định cho mình là xây dựng nhà hàng pizza phong cách Mỹ, thì sau khi mà Domino gia nhập thị trường pizza và phát triển cái mô hình giao hàng pizza tận nhà, thì Pizza Hut cũng đã nhanh chóng phát triển cái mô hình giao hàng pizza của mình. Về chiến lược giá thì Pizza Hut theo chiến lược giá hốt bán từ ban đầu, đó là đưa ra một mức giá cao, sau đó sẽ điều chỉnh giá dựa vào các sự biến động của thị trường. Còn Domino là đi theo chiến lược định giá thấp hơn so với Pizza Hut khoảng từ 20 đến 60 nghìn đồng. Thì ví dụ như là cái dòng bánh pizza classic của Pizza Hut thì nó ở mức giá là 89.000 đồng cho bánh cỡ nhỏ, 169.000 cho bánh cỡ vừa, và 209 cho bánh cỡ lớn. Còn bánh classic của Domino thì là 69.000 cho bánh cỡ nhỏ,
129.000 cho bánh cỡ vừa và 199.000 cho bánh cỡ lớn. Chúng ta có thể thấy được là cái dòng classic của pizza và Pizza Hut và Domino thì nó chênh lệch nhau khoảng 20. Tiếp theo là về chiến lược siêu thị của hai thương hiệu pizza này. Hai thương hiệu này thì rất là tích cực trong việc phát triển các cái chiến lược siêu thị để mà mở rộng sự nhận diện và gia tăng thị phần của mình trên thị trường. Ví dụ như Trung thu năm 2016 thì Pizza Hut có cái chương trình đó là tặng lồng đèn cho hóa đơn bất kỳ và miễn phí thêm món ăn kèm hoặc là nước hoặc là món tráng miệng trị giá 59k cho đơn hàng cho hóa đơn từ 300.000 trở lên. Còn Domino thì cũng Trung thu 2016 thì có cái chương trình là tặng bánh Trung thu cho đơn hàng 299.000 trở lên. Rồi tháng 3 năm 2016 thì Pizza Hut có chương trình đó là khi mua pizza cỡ lớn bất kỳ sẽ được miễn phí viền phô mai hoặc viền xúc xích. Thì tháng 4 năm 2016 Domino Pizza cũng có một cái chương trình tương tự, đó là miễn phí nâng cấp viền phô mai vào cuối tuần. Cả hai chuỗi pizza này đều cam kết là sẽ giao hàng tận nơi trong vòng 30 phút và tặng bánh miễn phí trong đơn hàng tiếp theo nếu giao trễ. Nhưng mà cái sáng kiến này đầu tiên là xuất hiện ở Domino Pizza. Và cả hai chuỗi này đều có khuyến mãi quà tặng giảm giá, mua một tặng một hàng tuần về các dịp lễ hoặc là ở các chi nhánh mới khai trương. Thì qua cái phân tích vừa trên, chúng ta có thể thấy rằng cuộc chiến giữa Pizza Hut và Domino là một cuộc chiến khá là lâu rồi, và nó cũng ở thị trường Việt Nam thì nó cũng có phần là nhẹ nhàng hơn với các thị trường khác. Tuy là Domino gia nhập thị trường Việt Nam sau Pizza Hut 3 năm nhưng mà vẫn rất là kiên trì bám đuổi ông lớn Pizza Hut này và cũng có những cái thành tựu đáng kể. Bài thuyết trình của nhóm em đến đây là hết. Xin cảm ơn thầy và các bạn đã lắng nghe.